chìa khóa quan trọng cho kết quả tương lai tốt hơn của bạn. Cuộc sống đặt ra một thử thách lớn, bạn có thể đạt được nhiều hơn những gì đang có, bởi vì bạn có thể trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Đó chính là thử thách. Và ngược lại, nếu bạn không thay đổi bản thân, bạn sẽ mãi giữ nguyên hiện trạng. Qua kinh nghiệm, tôi nhận ra thu nhập của bạn không thể vượt quá mức phát triển bản thân của bạn. Đôi khi may mắn giúp thu nhập tăng đột biến, nhưng nếu bạn không phát triển bản thân, mọi thứ sẽ trở lại điểm xuất phát. Cuộc sống thật kỳ lạ. Nếu ai đó trao bạn 1 triệu đô la, bạn cần nhanh chóng trở thành triệu phú để giữ được số tiền đó. Nếu không, nó sẽ nhanh chóng biến mất. Có người từng nói, nếu chia đều tất cả tiền trên thế giới cho mọi người, thì chẳng mấy chốc tiền lại quay về túi những người giàu có. Thật đáng kinh ngạc, thành công không phải là thứ bạn chạy theo, mà là thứ bạn thu hút. Thành công giống như một ngôi nhà bạn tìm được để ở lại. Thay vì đuổi theo thành công, hãy tập trung phát triển bản thân. Câu hỏi quan trọng khi làm việc không phải là bạn nhận được bao nhiêu, mà là bạn đang trở thành người như thế nào. Hạnh phúc thật sự không nằm ở những gì bạn có, mà ở những gì bạn trở thành. Đó là chủ đề chính tối nay, phát triển bản thân. Trong tất cả những bài học ông Soft giao cho tôi khi tôi 25 tuổi, đây là bài khó nhất. Thực tế, tôi vẫn đang tiếp tục học hỏi. Phát triển bản thân là một hành trình không bao giờ kết thúc. Chủ đề tiếp theo là những nguyên tắc cơ bản. Tôi gọi là cơ bản vì chúng xuất phát từ Kinh Thánh. Tôi không phải là nhà thần học, nhưng ông Soft dạy tôi rằng Kinh Thánh là một cuốn sách chứa đựng nhiều ý tưởng, câu chuyện và công thức thành công giúp sống tốt hơn. Tôi đã kiểm chứng điều đó. Ông cũng dạy tôi Kinh Thánh vừa mang tính thực tiễn vừa mang tính tâm linh. Nếu bạn nhìn vào tài khoản ngân hàng mà không hài lòng, Kinh Thánh có nhiều lời khuyên giúp bạn tìm ra nguyên nhân và thay đổi. Tối nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một số điều cơ bản đó. Chủ đề yêu thích của tôi là cách đặt mục tiêu. Ông Soft đã dạy tôi cách đặt mục tiêu, một món quà quý giá. Một sáng nọ, ngay sau khi gặp ông hỏi tôi, Jim, cho tôi xem danh sách mục tiêu hiện tại của bạn. Tôi trả lời, tôi không có danh sách nào cả. Ông hỏi tiếp, có để ở xe hay nhà không? Tôi nói, không, thưa ông. Ông bảo, vậy thì chúng ta phải bắt đầu từ đó. Ông còn nói ông có thể đoán số dư tài khoản ngân hàng của tôi chỉ trong phạm vi vài trăm đô la. Và ông đã đúng. Điều đó khiến tôi chú ý. Tôi hỏi, ông nói số dư tài khoản sẽ thay đổi nếu tôi có danh sách mục tiêu ư? Ông trả lời, rất nhiều. Ngày hôm đó, tôi trở thành học trò sẵn sàng học cách đặt mục tiêu. Và đúng vậy, việc học cách đặt mục tiêu đã thay đổi cuộc đời tôi. Tôi tự hỏi tại sao không ai dạy tôi điều này trước 25 tuổi. Tôi học trung học, đại học, làm việc cho Sears, nhưng chưa từng nghe ai dạy cách đặt mục tiêu. Ở tuổi 25, khi đã lập gia đình, bắt đầu sự nghiệp, tôi vẫn chưa biết cách đặt mục tiêu. May mắn thay, tôi gặp được người thầy đã thay đổi cuộc đời tôi. Và tôi muốn chia sẻ với bạn cách ông ấy dạy tôi, vì nó có thể thay đổi cuộc sống của bạn. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về mặt tiêu cực của cuộc sống, những bệnh về thái độ. Có nhiều thứ có thể phá hủy cơ hội thành công của bạn. Chúng ta sống trong một thế giới đầy thử thách. Vì vậy bạn phải vừa khôn ngoan vừa cẩn trọng. Những bệnh về thái độ nguy hiểm không kém bệnh thể chất, như cao huyết áp hay bệnh tim. Chúng có thể phá hủy mọi điều tốt đẹp bạn xây dựng. Tôi sẽ giúp bạn nhận biết, phòng tránh và chữa trị những bệnh này vì tôi đã từng trải qua tất cả. Cuối cùng, chúng ta sẽ bàn về ngày có thể thay đổi cuộc đời bạn. Ngày mà cảm xúc được quản lý thông minh sẽ giúp bạn bứt phá. Con người là sinh vật cảm xúc, và cảm xúc có thể xây dựng hoặc phá hủy cuộc sống. Quản lý cảm xúc thông minh chính là nền tảng của văn minh. Nếu bạn biết cách sử dụng cảm xúc đúng hướng, không điều gì là không thể. Một ngày như vậy có thể thay đổi cả cuộc đời bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục cố gắng và xem có thể hoàn thành hết không. Giờ tôi muốn bạn ghi lại chủ đề chính của buổi hội thảo. Tôi nghĩ rằng mỗi buổi hội thảo đều nên có một chủ đề riêng. Chúng ta đã có một chủ đề. Nó được đề cập trong một số tài liệu của chúng ta, nếu bạn có để ý. Còn nếu chưa, thì đây là để bạn ghi chú lại. Chìa khóa then chốt cho tương lai tốt đẹp hơn của bạn chính là bạn. Hãy gạch chân 2 từ, then chốt và bạn để nhấn mạnh. Tôi khuyên bạn nên ghi câu này lên một tấm thẻ và để nơi dễ nhìn thấy mỗi sáng. Trước khi bắt đầu ngày mới, hãy để câu nói này nhắc nhở bạn suốt ngày.
Nó được gọi là hội thảo im lặng. Nếu bạn để câu nói này nhắc nhở bạn suốt cả ngày, tôi thấy điều đó vô cùng hữu ích. Chìa khóa then chốt để có một tương lai tốt đẹp hơn chính là chính bạn. Trong phần lớn cuộc sống của mình, tôi vẫn chưa thực sự nhận ra điều này. Tôi từng thắc mắc tại sao hai người làm cùng công ty, cùng tuổi, cùng trình độ, cùng môi trường, cùng sản phẩm, nhưng một người kiếm được gấp đôi người kia. Bạn biết không, điều đó từng khiến tôi thắc mắc vì có thể họ cùng tuổi, cùng tốt nghiệp một trường và sống trong cùng một khu vực. Họ có cùng lượng khách, gặp phải những vấn đề giống nhau, nhưng một người chỉ kiếm được 1.000 đô la mỗi tháng. Người kia kiếm được 2.000 đô la mỗi tháng. Đó chính là điều khiến tôi thắc mắc. Tôi từng thắc mắc tại sao hai người làm cùng công ty, cùng tuổi, cùng trình độ, cùng môi trường, cùng sản phẩm, nhưng một người kiếm được gấp đôi người kia. Tôi đã hỏi, điều gì tạo nên sự khác biệt giữa thu nhập 1.000 và 2.000 mỗi tháng? Ý tôi không phải là 1.000 mỗi tháng đâu, phải không? Tôi có thể tự hiểu được điều đó. Nhưng điều gì làm nên sự khác biệt? Tại sao có người lại thành công gấp đôi, gấp 3 lần nếu nhìn dưới góc độ kinh tế? Giờ đây, tôi biết có nhiều cách để thành công, tôi hiểu điều đó. Nhưng trong phạm vi hẹp gọi là thu nhập, điều gì tạo nên sự khác biệt? Vâng, hồi đó với suy nghĩ sai lầm của mình, tôi đang cố gắng lý giải nó. Tôi nghĩ có thể là thời gian, người kia có nhiều thời gian hơn nên làm tốt hơn. Trước đây tôi thường nghĩ, Harold chắc chắn sẽ làm tốt được, anh ấy có rất nhiều thời gian. Nếu tôi có toàn bộ thời gian của Harold, mình chắc cũng thành công. Nhưng đó là suy nghĩ sai lầm, bạn không thể lấy thời gian của người khác. Có lần một người nói với tôi rằng, nếu tôi có thêm chút thời gian rảnh, tôi có thể kiếm thêm thu nhập. Tôi nói, thế thì thôi, chẳng có thời gian rảnh thêm đâu. Khi đồng hồ điểm nửa đêm, mọi chuyện coi như kết thúc, phải không? Ý tôi là, bạn có thể lùng sục quanh mấy chiếc chuông ở đây để kiếm thêm một chút, nhưng cuối cùng cũng kết thúc. Bạn nói với người đó, bạn đang làm gì? Anh ta nói, tôi đang tìm thêm thời gian. Thấy không, họ sẽ đến và đưa bạn đi, đúng không? Không còn thời gian nữa. Nếu bạn không thể kéo dài thêm thời gian, điều mà bạn không thể làm, thì bạn có thể tăng thêm điều gì để cải thiện kết quả kinh tế? Và đây là từ khóa chính. Hãy ghi nó vào ghi chú của bạn. Chúng ta sẽ xem xét nó tối nay. Từ đó là giá trị. Và đây là một câu ngắn để bạn ghi lại. Chính giá trị tạo nên sự khác biệt trong kết quả. Giá trị chính là yếu tố tạo nên sự khác biệt. Bạn không thể có thêm thời gian, nhưng bạn có thể tạo ra nhiều giá trị hơn. Và đây chính là bài học đầu tiên về kinh tế. Tất cả mọi người nên được học điều này ngay từ khi đủ tuổi để hiểu ý nghĩa của đồng tiền, cách kiếm tiền, cách có được tiền, cách giữ tiền và cách sử dụng tiền. Tạo ra giá trị cho thị trường, đó mới là cách bạn kiếm được tiền. Bạn không được trả tiền dựa trên thời gian làm việc. Tôi hiểu rằng việc tạo ra giá trị cho thị trường đòi hỏi thời gian, nhưng bạn được trả tiền dựa trên giá trị bạn tạo ra, chứ không phải dựa trên thời gian bạn bỏ ra. Và vì điều đó là sự thật, đây là một câu hỏi quan trọng của buổi tối hôm nay. Liệu chúng ta có thể tăng gấp đôi giá trị của mình trên thị trường và kiếm được gấp đôi số tiền trong cùng một khoảng thời gian không? Liệu bạn có thể tăng giá trị của mình lên gấp 3 lần và kiếm được số tiền gấp 3 lần trong cùng một khoảng thời gian? Điều này có khả thi không? Câu trả lời là có thể, nhưng phải kèm theo điều kiện, và cuộc sống luôn có những điều kiện, phải không? Cuộc sống vốn được coi là một chuỗi những nếu lớn. Harry Truman đã từng nói, cuộc sống luôn đầy những bất định. Quả đúng như vậy, và đây chính là điều kiện quan trọng mà chúng ta sẽ thảo luận tối nay. Bạn có thể thành công hơn nhiều trên thị trường nếu bạn tập trung phát triển chính bản thân mình trước tiên. Và đó chính là chủ đề của buổi hội thảo tối nay, học cách tập trung phát triển chính bản thân mình trước tiên. Trong suốt 24 năm qua, nhiều người đã hỏi tôi cách để đạt được thu nhập cao hơn mức trung bình như thế nào. Và câu trả lời chính là trở thành một người vượt trội hơn mức trung bình. Hãy xây dựng một cái bắt tay ấn tượng hơn mức bình thường. Có những người muốn thành công nhưng lại không đầu tư vào cách bắt tay của mình. Dù việc bắt đầu dễ đến thế, họ vẫn bỏ qua. Họ không thực sự hiểu. Hãy phát triển một cái bắt tay, nụ cười, sự nhiệt huyết, sự quan tâm và tinh thần chiến thắng trên trung bình. Đó là cách thay đổi cuộc sống. Thật thất vọng khi tìm kiếm công việc tốt với thu nhập cao mà không trở thành người tốt hơn. Ông Soft đã cho tôi lời khuyên quý giá nhất. Ông ấy nói, Jim, nếu muốn giàu có và hạnh phúc cả đời, hãy ghi nhớ thật kỹ bài học này. Ông ấy nói,
Hãy tập trung phát triển bản thân nhiều hơn là chỉ chăm chăm vào công việc.